Israel cáo buộc Iran tập kết binh sĩ đe dọa Trung Đông. Quan chức ngoại giao cấp cao Mỹ dự kiến đến Đài Loan. Chính phủ Nhật bị đặt vào thế khó về tẩy chay ngoại giao Olympic Bắc Kinh. Đại sứ Ukraine cảnh báo về thảm họa hạt nhân như Chernobyl nếu Nga tấn công. Nghiên cứu cho thấy chủng Omicron dễ lây lan hơn gấp 4 lần Delta. Thâm Quyến khô hạn, thiếu nước nghiêm trọng nhất từ năm 1963. Truyền thông Trung Quốc hứng chỉ trích vì kêu gọi đảng viên sinh 3 con. Phong trào kháng chiến ở bang Chin, Myanmar ngày càng lớn mạnh. Nhà cửa ở miền Bắc Tây Ban Nha ngập trong lũ, ít nhất 1 người tử vong. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz cáo buộc Iran tập kết quân sự sát biên giới, đe dọa các nước hàng xóm bao gồm Israel. Trong một loạt bài đăng trên Twitter, ông Gantz viết, Iran đang xây dựng lực lượng đáng kể ở phía Tây nước này nhằm chuẩn bị tấn công vào các quốc gia và lực lượng ở Trung Đông nói chung, Israel nói riêng. Chúng tôi đã chuẩn bị đối phó với âm mưu đó và sẽ làm tất cả mọi thứ để bảo vệ nhân dân và tài sản của mình. Bên cạnh đề cập về kho tên lửa của Iran, Bộ trưởng Quốc phòng Israel còn cáo buộc nước Cộng hòa Hồi giáo đã huấn luyện các đồng minh ở khu vực sử dụng máy bay không người lái có vũ trang. Ông Gantz cho biết đã bày tỏ lo ngại với phía Mỹ vào hôm thứ Năm ngày 9 tháng 12 trong chuyến công tác đến Washington. Khi gặp gỡ với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin, ông Gantz nói rằng Iran đặt ra hiểm họa không chỉ đối với vấn đề an ninh cụ thể mà còn đối với lối sống và các giá trị phổ quát chung của chúng ta. Tướng Israel cáo buộc trong tham vọng bá chủ, Iran đang muốn phá hủy mọi dấu vết của tự do, nhân phẩm và hòa bình ở Trung Đông và hơn thế nữa. Chương trình hạt nhân của họ là nhằm vươn lên ngôi vị thống trị. Chuyến thăm của ông Gantz ở Washington tiến hành giữa lúc căng thẳng Israel và Iran lên đến cao trào. Gần đây, xuất hiện báo cáo Mỹ và Israel sẵn sàng kết hợp tấn công vào căn cứ hạt nhân của Iran nếu nỗ lực ngoại giao sụp đổ và Tehran đẩy nhanh phát triển vũ khí nguyên tử. Đầu năm nay, Israel đã dành ra 1,5 tỷ đô la trong ngân sách quốc phòng để sẵn sàng cho đòn anh kích nhắm vào Iran, dù là thực hiện độc lập hay phối hợp cùng với đồng minh Hoa Kỳ. Trong một nỗ lực khác để ủng hộ Đài Loan, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ, ông Rex Smith cho biết, dự kiến một phái đoàn nghị sĩ lưỡng đảng sẽ tiếp tục thăm hòn đảo tự trị vào tháng tới. Theo ông Smith, chuyến thăm nhằm củng cố cam kết của Mỹ đối với nền dân chủ và chủ quyền Đài Loan, vốn đang chịu sức ép nặng nề của Trung Quốc. Nghị sĩ nói thêm, tôi muốn làm điều đó, có lẽ tôi sẽ tới Đài Loan vào tháng 1. Kế hoạch của ông đưa ra giữa lúc căng thẳng Trung Đài leo lên một nấc thang mới. Hôm thứ Sáu ngày 10 tháng 12, quốc gia Trung Mỹ Nicaragua đã tuyên bố đoạn tuyệt với Đài Loan và quay lại thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Điều này cũng khiến Mỹ rất tức giận, vì Washington đang tăng cường ủng hộ Đài Bắc cũng như luôn xem khu vực Trung Mỹ là sân sau của mình. Ông Max bình luận, chính phủ Mỹ và nhiều chính trị gia Mỹ đã nói, chúng tôi sẽ sát cánh với Đài Loan, chúng tôi đảm bảo Đài Loan đủ sức phòng vệ, và tôi nghĩ rằng Trung Quốc sẽ mắc sai lầm nghiêm trọng nếu cố gắng xâm chiếm Đài Loan. Phái đoàn của ông Max nếu được thực hiện sẽ là đoàn quan chức Mỹ thứ 3 đến thăm hòn đảo tự trị chỉ trong vòng vài tháng. Hồi tháng 11, 6 nghị sĩ Cộng hòa đã bất ngờ tới Đài Bắc trên chiếc vận tải cơ C-40A của Hải quân Mỹ. Ngay sau đó, Trung Quốc đã điều máy bay tuần tra sẵn sàng chiến đấu ngay sát eo biển. Nhưng điều đó không khiến Mỹ Đài chùn bước. Đến cuối tháng 11, 5 nghị sĩ lưỡng đảng Mỹ lại ghé thăm Đài Bắc. Hai phái đoàn Mỹ đều gặp gỡ nhà lãnh đạo Thái Anh Văn. Ông Max bày tỏ mong muốn gặp bà Thái trong kế hoạch của mình và cho biết sẽ không khiếp sợ hay e dè nếu bị Bắc Kinh đe dọa. Chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc không gửi bộ trưởng đến tham dự Olympic Bắc Kinh. Tokyo dự kiến đưa ra quyết định cuối cùng vào cuối năm 2021. Trước đó, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố tẩy chay Olympic Bắc Kinh với lý do Trung Quốc vi phạm nhân quyền người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương và có nhiều hành vi ngược đãi khác. Nối bước Mỹ, các đồng minh Úc, Anh, Canada cũng hành động tẩy chay tương tự. Trong khi đó, tại Nhật Bản, bà Takeshi Sanae, người phụ trách chính sách trong đảng Công quyền Dân chủ Tự do, cũng từng thể hiện quan điểm tẩy chay Olympic. Nhiều nghị sĩ bảo thủ cũng đã lên tiếng yêu cầu chính phủ sát cánh cùng Mỹ trong vấn đề này. Chính phủ cho biết sẽ đưa ra quyết định vào thời điểm phù hợp sau khi cân nhắc thận trọng nhiều yếu tố. Nhật đang cân đo đong đếm giữa việc hành động theo Washington, tuy nhiên cũng không quên rằng Trung Quốc đã cử đại diện đến tham gia Thế vận hội Tokyo vào mùa hè vừa qua. Đại sứ Ukraine ở Anh Quốc mới đây cho biết nếu Nga tấn công thì có nguy cơ tạo ra thảm họa kinh hoàng như sự kiện Chernobyl. Gần đây, Nga tập kết khoảng 100.000 binh sĩ sát biên giới Ukraine làm leo thang căng thẳng.
Về việc này, đại sứ Vadim Ryteko phát biểu trên truyền hình Anh vào hôm thứ Sáu, nói rằng cuộc xâm lược của Nga có thể gây ra hậu quả khủng khiếp trên toàn châu Âu. Ông nói, một cuộc tấn công như vậy gây thương vong rất lớn, hơn nữa làn sóng tị nạn sẽ chảy tràn khắp châu Âu. Đại sứ cũng lưu ý, Ukraine có nhiều lò phản ứng hạt nhân. Chúng tôi có số lượng cơ sở năng lượng hạt nhân lớn thứ nhì sau Pháp. Vì vậy, nếu điều gì xảy ra, chúng tôi nhớ lại Chernobyl, trích lời ông Ryteko phát biểu. Chernobyl là thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất lịch sử thế giới. Vụ nổ ở nhà máy số 4 vào năm 1986 đã làm rò rỉ phóng xạ khắp một vùng không gian khổng lồ. Sự kiện Chernobyl diễn ra ở Liên Xô cũ, xuất phát từ lỗi thiết kế và con người, chứ không phải do hành động quân sự. Đại sứ Ryteko không nói rõ vì sao cuộc tấn công tiềm tàng của Nga lại gây ra thảm họa hạt nhân, nhưng có lẽ ông ám chỉ các lò phản ứng của Ukraine có thể phát nổ khi dính vào khói lửa giao tranh. Đại sứ nói thêm, tôi không muốn dùng từ ngữ đào to búa lớn như Thế chiến thứ ba, nhưng nếu có biến lớn xảy ra, chúng tôi sẽ chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Ukraine có dân số 40 triệu người, vì vậy hậu quả sẽ rất đáng kể. Tướng lĩnh Ukraine gần đây cảnh báo quân đội nước này không thể chống đỡ Nga nếu thiếu đi sự hỗ trợ của phương Tây. Tình báo Mỹ cho biết 175.000 lính Nga có thể tấn công Ukraine vào mùa xuân năm tới. Mặt khác, tướng hàng đầu lực lượng vũ trang Anh vào tuần này cảnh báo nếu Nga tổng tiến công thì sẽ gây ra hậu quả thảm khốc chưa từng thấy ở châu Âu kể từ sau Thế chiến thứ hai. Hôm 10 tháng 12, một phiến quân Nga đã bày tỏ thất vọng khi lệnh ngừng bắn giữa Moscow và Kiev đổ vỡ. Ông ta cho rằng mọi hy vọng cuộc xung đột giữa Ukraine và Nga được giải quyết trong hòa bình đã tan thành mây khói. Trong khi đó, Ukraine và Nga đổ lỗi cho nhau về sự đổ vỡ của lệnh ngừng bắn vào đêm 9 tháng 12. Phía Kiev cho biết Moscow từ chối hàng loạt đề xuất gồm trao đổi tù nhân, mở lại một trạm kiểm soát và mở rộng trung tâm liên lạc chung. Moscow lại cho rằng đây là những yêu cầu vô lý. Như vậy, 2 ngày sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Joe Biden, căng thẳng Nga-Ukraine lại trở nên tồi tệ hơn, dù ông Biden đã hứa sẽ giúp Kiev chấm dứt xung đột với nước láng giềng. Hiện vẫn chưa rõ liệu các bên có thúc đẩy cuộc đàm phán mới để cứu vãn thỏa thuận ngừng bắn hay không. Biến chủng Omicron dường như đang lây lan ở Anh nhanh hơn ở Nam Phi và số ca nhiễm Omicron tại Anh có thể lên tới 60.000 người mỗi ngày vào Giáng sinh, theo nhận định của nhà dịch tễ học John Edmund, làm việc tại trường Đại học London về vệ sinh và y học nhiệt đới. Các chuyên gia từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết cần thêm dữ liệu để hiểu rõ chủng Omicron. Tuy nhiên, Cơ quan An ninh Y tế Anh Quốc cho biết trong 2 đến 4 tuần nữa, Omicron có thể chiếm ít nhất 50% số ca nhiễm ở xứ sở sương mù. Thủ tướng Boris Johnson đã thắt chặt các biện pháp hạn chế để ngăn đà lây lan của biến chủng mới, bao gồm yêu cầu làm việc ở nhà, mở rộng quy định đeo khẩu trang và xuất trình thẻ chứng nhận tiêm chủng. Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cuối ngày thứ Tư cho rằng số ca mắc Omicron có thể vượt mốc 1 triệu người, xét trên tốc độ lây nhiễm hiện nay. Chuyên gia Esmond nói Omicron là yếu tố nghiêm trọng, kéo lùi cuộc chiến chống dịch của nước Anh. Ông kêu gọi người dân tiêm liều bổ sung càng sớm càng tốt và ủng hộ kế hoạch B của chính phủ về siết chặt kiểm soát. Điều đó không thừa, chuyên gia trưởng London nhấn mạnh. Biến chủng Omicron dễ lây lan gấp 4,2 lần so với giai đoạn đầu bùng phát chủng Delta. Đó là kết quả nghiên cứu của một nhóm nhà khoa học cố vấn cho Bộ Y tế Nhật Bản. Bác sĩ Hiroshi Nishira, giáo sư về khoa học môi trường và sức khỏe tại Đại học Kyoto, đã sử dụng mô hình toán học về bệnh truyền nhiễm phân tích dữ liệu gen của bệnh nhân nhiễm Omicron tại tỉnh Gauteng của Nam Phi từ ngày 26 tháng 11. Sau khi phân tích, chuyên gia Nhật cho biết chủng Omicron lây lan dễ dàng hơn, có khả năng mạnh mẽ hơn để trốn thoát miễn dịch sinh ra tự nhiên hay nhờ tiêm vaccine. Ông đã báo cáo phát hiện của mình lên Ủy ban Cố vấn của Bộ Y tế Nhật vào ngày 8 tháng 12. Hiện tại Nam Phi ghi nhận ca nhiễm tăng mạnh, nhưng bệnh viện vẫn gồng gánh được vì hầu hết bệnh nhân có triệu chứng nhẹ. Hãng dược Pfizer và BioNTech vào tuần này cho biết 3 liều vaccine của họ giúp chống lại hiệu quả biến chủng Omicron. Nếu chỉ tiêm 2 liều thì khả năng miễn dịch bị giảm. Tuy nhiên cũng lưu ý rằng báo cáo về Omicron ở Nhật Bản chưa được cộng đồng khoa học đánh giá kỹ càng và còn rất nhiều điều bí ẩn về biến chủng Omicron mà thế giới chưa hiểu rõ. Trung tâm Công nghệ Thâm Quyến miền Nam Trung Quốc đã ban hành nhiều biện pháp khẩn cấp về cấp nước do thành phố đối diện với đợt hạn hán nghiêm trọng nhất 4 thập kỷ, dẫn đến thiếu nước tồi tệ. Sự thiếu hụt nước là do năm nay mưa rất ít ở thượng nguồn Đông Giang, một nhánh của sông Châu Giang, vốn cung cấp 90% nhu cầu nước của Thâm Quyến và cả đặc khu Hồng Kông ở liên kề. Hiện Thâm Quyến chưa trải qua khủng hoảng thiếu nước, nhưng chuyên gia cho rằng phải có giải pháp lâu dài. Một thông báo của chính quyền Thâm Quyến vào đầu tuần này cho biết, Đông Giang đã trải qua đợt khô hạn kỷ lục kể từ năm 1963. Tình hình cũng khó cải thiện vào mùa đông này và mùa xuân năm sau, vì vậy toàn thành phố cần phải bắt đầu tiết kiệm nước. Mặc dù người dân không cảm nhận rõ, nhưng Thâm Quyến luôn thiếu nước vì không có sông lớn chảy qua. Một chuyên gia cho biết, trung bình mỗi người ở Thâm Quyến có thể tiếp cận nguồn nước khoảng 154 mét khối vào năm 2019.
chỉ bằng 1/10 so với tỉnh Quảng Đông và bằng 1/13 tính trung bình cả nước. Đáng nói là mực nước ở hồ chứa khu vực Đông Giang hiện giảm hơn 55%, gây lo ngại lớn. Một bài xã luận đăng trên trang tin Trung Quốc kêu gọi đảng viên nước này sinh 3 con đã gây xôn xao dư luận gần đây, trong bối cảnh Bắc Kinh đau đầu giải quyết tỷ lệ sinh đang sụt giảm của đất nước. Bài viết bất ngờ biến mất sau khi nhận nhiều chỉ trích gay gắt với hàng triệu lượt xem, chia sẻ và bình luận. Bài xã luận kêu gọi đảng viên Đảng Cộng sản nước này có nghĩa vụ cá nhân giúp giải quyết tỷ lệ sinh sụt giảm bằng cách sinh 3 con. Không một đảng viên nào được viện bất kỳ lý do gì, dù khách quan hay cá nhân, để không kết hôn, không sinh con hoặc chỉ có 1 hoặc 2 con, bài báo nêu rõ. Sau khi biến mất, các hình ảnh chụp màn hình bài viết vẫn lan truyền rộng rãi. Tính tới ngày 9 tháng 12, dòng hashtag liên quan tới bài báo thu hút 5,7 triệu lượt xem trên nền tảng Weibo. Bài viết xuất hiện trong bối cảnh Trung Quốc đang đối mặt với khủng hoảng dân số già và tỷ lệ sinh sụt giảm. Theo điều tra dân số năm 2020, hơn 18% dân số nước này là trên 60 tuổi. Số liệu do Văn phòng Thống kê Quốc gia công bố vào tháng 11 cho thấy có 8,5 ca sinh trên 1.000 người vào năm 2020. Đây là lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, tỷ lệ sinh lại rơi xuống dưới 10. Năm 1978, con số này là hơn 18 trên 1.000 người. Để đối phó với quả bom nhân khẩu học, Trung Quốc hồi tháng 5 đã cho phép các cặp đôi được sinh con thứ 3 nhằm cải thiện tỷ lệ sinh. Chính phủ cũng tạo điều kiện thuận lợi hơn bằng cách tăng thời gian nghỉ phép và cung cấp các khoản hỗ trợ. Tuy nhiên, nhiều người trẻ Trung Quốc vẫn chưa tỏ ra mặn mà với chính sách mới. Chi phí sinh hoạt đắt đỏ, cộng thêm áp lực công việc, khiến nhiều cặp vợ chồng vẫn ngại sinh con. Ban Chin của Myanmar, địa bàn hoạt động của lực lượng phòng vệ Chinland CDF chống lại chính quyền quân sự, tiếp tục nổi lửa với các cuộc xung đột đàn áp. Cũng như nhiều khu vực khác ở Myanmar, người dân Ban Chin phẫn nộ trước cuộc đảo chính và hành vi đàn áp người biểu tình của quân đội. Nhiều nhóm kháng chiến đã nổi dậy và ngày càng lớn mạnh. Do đó, khu vực này đang trở thành ổ kiến lửa trong mắt chính quyền quân sự. Theo giới quan sát và các nhóm nhân quyền, vài tuần gần đây, quân đội Tatmadaw đã gửi quân tiếp viện đến Chin và phát động cuộc tấn công lớn chống lại lực lượng kháng chiến. Để chuẩn bị cho các cuộc đụng độ, lực lượng phòng vệ Chinland CDF đã thiết lập chuỗi cung ứng, kho dự trữ lương thực, kho vũ khí và liên kết với Mặt trận Quốc gia Chin để huấn luyện chiến đấu và phối hợp tác chiến. Người phát ngôn của Mặt trận Quốc gia Chin, Salai Hichetni nói với Reuters rằng, sau cuộc đảo chính, nhóm đã huấn luyện thanh niên Chin và những người biểu tình về chiến tranh du kích cơ bản. Quân đội Myanmar đang triển khai lực lượng vũ trang đến bang này để dập tắt cuộc nổi dậy từ phe đối lập. Vào hôm 9 tháng 12, một vụ tai nạn kinh hoàng đã xảy ra ở Mexico khi một chiếc xe tải chở người di cư bị lật khiến 55 người thiệt mạng, hàng chục người bị thương, đa số là người tị nạn từ Guatemala. Sự việc đã dấy lên làn sóng phẫn nộ. Người di cư trong đoàn lữ hành đang đi về miền Nam Mexico đã yêu cầu Tổng thống Mexico Obrador phải chịu trách nhiệm cho sự việc thương tâm vừa qua. Tôi không biết tại sao Tổng thống Mexico không có phản ứng gì sau vụ tai nạn thảm khốc. Có lẽ vì ông ấy không hiểu được sự nhọc nhằn khi phải chiến đấu cho một cuộc sống tốt đẹp hơn như chúng tôi. Tổng thống Mexico và Viện di cư nước này phải chịu trách nhiệm cho những điều tàn khốc đã xảy ra. Theo Reuters, mỗi năm có hàng nghìn người di cư từ Trung Mỹ và Haiti đã trở về quê ổn định cuộc sống, nhưng nhiều người vẫn không quên được nỗi ám ảnh bị ngược đãi ở Mexico. Kể từ tháng 10, hàng nghìn người di cư tiếp tục đi bộ từ biên giới phía Nam với hy vọng vào Hoa Kỳ, từ đó mong thoát cảnh đói nghèo, bạo lực ở quê nhà và xây dựng cuộc sống tốt hơn. Hơn 100 ngôi nhà cháy ngùn ngụt do cháy rừng lan rộng ở thị trấn Castro, miền Nam Chile. Giới chức địa phương vào thứ Sáu ngày 10 tháng 12 cho biết, họ bắt đầu kiểm soát được ngọn lửa dù cho khói vẫn bao trùm một khu vực dân chủ. Một quan chức cứu hỏa nói rằng đội cứu hộ đang dọn dẹp mảnh vỡ ở hiện trường. Vụ cháy xảy ra trên quần đảo Chiloé, cách thủ đô Santiago khoảng 1.000 km về hướng Nam. Các tuyến đường đã biến thành sông ở thành phố Paydon, miền Tây Nam nước Pháp sau khi mưa lớn trút xuống vào hôm thứ Sáu ngày 10 tháng 12. Mạng xã hội lan truyền video sông Na dâng nước tràn khắp các tuyến đường, nhiều nơi ngập đến đầu gối. Giới chức địa phương đã phong tỏa nhiều khu vực. Dịch vụ khí tượng ban hành cảnh báo đỏ ở một số nơi do mưa lũ, đồng thời cũng cảnh báo sạt lở tại khu vực Biromni. Sông Aga ở miền Bắc Tây Ban Nha đã gây vỡ đê, nhấn chìm một phần thị trấn Vilava vào 2 giờ 40 phút sáng ngày 10 tháng 12 theo giờ địa phương. Hiện giờ nhiều ngôi nhà vẫn chìm phân nửa dưới dòng lũ, chỉ còn mái nhà nổi lên mặt nước. Truyền hình địa phương cho biết, cơn bão Para đã gây ra thảm kịch mưa lũ tồi tệ nhất vùng Nava quanh sông Aga trong suốt 20 năm. Cơn bão ập vào Tây Ban Nha hôm thứ Tư, khiến khu vực miền Bắc chìm trong mưa bão và tuyết rơi dày. Đã có 12 khu vực đặt trong tình trạng báo động ở Tây Ban Nha, và ít nhất một người qua đời trong đợt thiên tai này. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất được phát sóng trong bản tin nóng lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.